Sau đó mình xòe ra và mình tìm ngay đến lá bài ghi nhớ từ đầu. 6 bích nha. Rồi 6 bích đây. Mình sẽ đếm thầm trong đầu nha. Tính từ lá 6 bích. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 này. Và lá thứ 9 luôn luôn là lá bài khán giả lựa chọn. Đây là một trò ảo thuật bạn có thể diễn với hai khán giả với hai bộ bài khác nhau như vậy. Đầu tiên mình có thể chẻ bài vào nhau một cách lộn xộn. Sau đó mình sẽ cho khán giả cắt ra một phần bài và lật ngửa lại. Chính họ là người thực hiện. Tương tự như vậy để họ cắt một vị trí thấp hơn vị trí đầu tiên. Cắt ra và lật ngửa lại. Rồi và để họ cắt bài một lần. Một cách ngẫu nhiên. Và bây giờ mình sẽ có được những con bài hết sức ngẫu nhiên và lộn xộn. Mình sẽ lấy ra hai lá bài úp trên và dưới. Và kết quả là mình sẽ có được đó là những quân bài tương ứng với nhau. Thì đó là trò này. Bí mật của trò này là bạn chỉ việc chuẩn bị hai bộ bài khác màu, sau đó setup 4 lá bài tương ứng, hai lá bài trên và dưới như vậy. Cuối cùng thực hiện như trong video. Chúc các bạn thành công. Đây là một trò ảo thuật tìm ra được lá bài mà khán giả lựa chọn dựa vào mặt lưng màu sắc của lá bài. Mình sẽ cần chuẩn bị một bộ bài với mặt lưng không cân đối màu sắc. Và đầu tiên mình sẽ xếp tất cả cùng chiều với nhau như vậy. Sau đó để chính khán giả xào bài lên và để họ lựa chọn ra một lá bài bất kỳ, lá bài nào cũng được, ví dụ lá ca cơ. Và mình sẽ lật ngửa, xoay lá bài của họ lựa chọn khác màu với những lá bài bình thường như vậy. Các bạn có thể nhìn thấy này. Đương nhiên là quá trình này mình sẽ hơi check lên một chút như vậy, sao cho khán giả không nhìn thấy mặt lưng của lá bài. Và đương nhiên là mình cũng có thể xào lên một cái lộn xộn trước. Rồi, sau đó mình chỉ việc dựa vào màu sắc của mặt lưng và tìm ra chính xác lá bài mà khán giả lựa chọn. Thì đó là cách thực hiện trò này. Sau đây là một trò ảo thuật nâng cao của một trò ảo thuật cơ bản tìm ra được lá bài khán giả lựa chọn. Mình sẽ vào phần hướng dẫn cơ bản trước, cho khán giả lựa chọn một lá bất kỳ và cắt bài như vậy. Có thể để khán giả cắt bài và lá bài họ lạc đâu đó, mình sẽ có thể tìm ra chính xác được lá bài họ lựa chọn. Thì cách đơn giản này đó là mình sẽ ghi nhớ lá bài bên dưới. Sau khi mình xào bài mình sẽ luôn luôn giữ lại lá bài bên dưới như vậy. Rồi, cho họ lựa chọn một lá bài bất kỳ, ví dụ là lá 8 tép, để lên trên đầu và cắt bài như vậy. Lá bài bên dưới nằm ngay cạnh lá bài khán giả lựa chọn. Bạn có thể để họ cắt bài thành hai phần và không ảnh hưởng đến kết quả của trò này. Mình sẽ tìm ngay đến lá bài ghi nhớ bên dưới và biết được chính xác lá bài họ lựa chọn. Thì đó là cách cơ bản. Rồi và đây là cách nâng cao, đó là mình sẽ cho khán giả xào lên và mình không cần ghi nhớ lá bài bên dưới. Chính họ là người xào lên một cái lộn xộn. Sau đó mình nói với họ rằng là bạn hãy lựa chọn một con số bất kỳ và phát xuống đúng con số đó. Sau đó ghi nhớ lá bài đó. Ok, ví dụ con số 8 nhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ghi nhớ lá bài đó. Mình sẽ vừa làm mẫu, vừa thực hiện và vừa ghi nhớ lá bài thứ 8. Thực ra lúc này bạn lựa chọn con số nào cũng được nha. 6 bích. Đặt phần bài bên dưới lên trên như vậy. Sau đó đưa bộ bài cho khán giả và mình có thể quay người đi. Họ cầm bài và họ phát xuống đúng con số đó. Cái hay của trò này đó là mình sẽ dựa vào việc làm mẫu để mình ghi nhớ một lá bài mình cần ghi nhớ. Ví dụ 6 bích nha. Và bây giờ họ lựa chọn con số 10 chẳng hạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Họ ghi nhớ là 7 rô. Đặt phần bài bên dưới lên trên như vậy. Nhìn có vẻ rất ngẫu nhiên, chính họ là người lựa chọn. Và lúc này mình có thể dễ dàng tìm ra chính xác lá bài họ lựa chọn dựa vào lá 6 bích. Bây giờ họ cắt bài hai phần tùy ý nhé, không ảnh hưởng đến kết quả trò này. Sau đó mình xòe ra và mình tìm ngay đến lá bài ghi nhớ từ đầu. 6 bích nha. Rồi 6 bích đây. Mình sẽ đếm thầm trong đầu nha. Tính từ lá 6 bích. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 này. Và lá thứ 9 luôn luôn là lá bài khán giả lựa chọn. Thì đó là cách thực hiện trò này.
Đây là một trò ảo thuật tìm ra lá bài khán giả lựa chọn bằng toán học. Thì hiệu ứng trò này như sau. Cho khán giả lựa chọn một lá bài, sau đó để họ giấu trong túi quần, túi áo. Sau đó bạn có thể dựa vào từng lá bài và biết chính xác lá bài mà khán giả lựa chọn. Ngay sau đây thì mình sẽ vào phần hướng dẫn. Đầu tiên bạn cần chuẩn bị một bộ bài 52 lá và loại bỏ đi những lá bài hình như vậy. Những lá hình loại bỏ đi. Mình sẽ còn lại 40 lá bài nha. Và cho khán giả lựa chọn một lá bài bất kỳ để họ giấu trong túi quần, túi áo gì đó và xào bài lên như vậy. Sau đó bạn sẽ lật từng lá bài và bí mật của trò này đó là bạn sẽ cộng nhẩm trong đầu nha. 9 này, cộng 4 bằng 13 này, cộng 9 bằng 22. Bạn sẽ cộng lần lượt từng lá bài đến hết như vậy. Và tổng của 40 lá bài sẽ luôn luôn bằng 220 nha. Và sau đó nếu như bạn cộng tổng ra một kết quả, bạn sẽ trừ đi. Ví dụ ở đây là 210 nha. Thì mình sẽ biết đây là một lá 10. Và khi mình trải bài ra như vậy, mình sẽ xem 3 lá 10 còn lại trong bộ bài. 10 rô này, 10 tép, 10 cơ. Và như vậy còn thiếu 10 bích. Và mình biết chính xác đó là lá 10 bích. Thì đó là bí mật của trò này. Đừng chia sẻ trò này cho bạn bè và người thân biết, bởi vì đây là một trò ảo thuật giúp bạn tìm ra chính xác lá bài khán giả lựa chọn mà không cần sử dụng bất cứ một kỹ năng gì. Hãy lưu video này lại. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị hai từ quý bất kỳ Q và K như vậy. Một từ quý bên trên và một từ quý bên dưới. Mình có thể tạo cảm giác bộ bài được xào chẻ một cách lộn xộn. Mình sẽ chẻ bài lên trước như vậy. Thả phần có từ quý xuống trước, chẻ bài và phần từ quý xuống sau như vậy. Rồi, sau đó mình đưa bộ bài cho khán giả và mình sẽ quay người đi nha. Mình yêu cầu họ phát ra 4 phần bài. Đây là phần từ quý này. Sau đó để họ phát lần lượt như vậy. Lúc này mình sẽ yêu cầu họ là có thể phát xuống tụ thì 3 lá này, tụ thì 2 lá và tụ thì 4 lá, ngẫu nhiên. Và như vậy chính họ là người phát xuống, chính họ là người quyết định phát xuống bao nhiêu lá. Và họ sẽ có một cảm giác rằng chính họ là người thực hiện và bộ bài xào lên một cách lộn xộn. Đó, chắc chắn là không có vấn đề gì hết. Và khi gần hết này, mình sẽ yêu cầu họ phát lần lượt từng lá bài một như vậy. Bởi vì phần bài này có từ quý này. Đó, phát lần lượt từng lá bài như vậy. Và mình sẽ có được một từ quý dưới và một từ quý trên cùng. Sau đó mình yêu cầu họ hãy lựa chọn một trong 4 phần bài. Ví dụ họ lựa chọn phần bài này nha. Và để họ lựa chọn ra một lá bài ngẫu nhiên. Ví dụ là 8 cơ nha. Sau đó yêu cầu họ hãy đặt lên trên đầu một trong 4 tụ bài. Ví dụ họ đặt vào phần bài này nha. Và yêu cầu họ hãy cắt ra như vậy. Cắt ra và lấy phần bài bên dưới đặt lên như vậy. Và để vào giữa. Thì với động tác như vậy, mình sẽ điều khiển được lá Q và K kẹp giữa lá bài họ lựa chọn. Đó, cho dù họ đặt vào một trong 4 tụ bất kỳ, để vào giữa như vậy. Đó. Và lúc này bạn có thể yêu cầu họ cắt thành 2 phần bài tùy ý. Với động tác này sẽ không thay đổi kết quả của trò này. Bây giờ bạn chỉ việc xòe ra và tìm ngay đến lá bài kẹp giữa Q và K thôi. Xòe ra như vậy và tìm ra chính xác lá bài kẹp giữa Q và K như vậy. Đó là lá 8 cơ là bài khán giả chọn.